tút số 420 này thì quạt nó không quay nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình đã thử câu quạt trực tiếp luôn rồi. Tại vì cái này nó có 4 dây, mình chỉ cần tháo một cái sợi dây màu xanh nước biển này ra là quạt nó sẽ quay rồi. Nhưng cái này thì nó không quay luôn. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra đo phần nguồn dưới em. Mình sẽ xem là đường nào 5V thì mình sẽ lấy câu từ cái dây đỏ này trực tiếp vào 5V, thì dây đỏ này là nó sẽ đường nguồn, thì mình sẽ có đường nguồn trực tiếp từ cái quạt Liman. Như vậy thì mình sẽ bật đồng hồ về cái đo dòng điện một chiều là 200 đến từ 200 đến 20V là điện một chiều bên này. Thì mình sẽ đo cái bên cổng USB này, mình cần đo đúng 5V. Đây là đường USB. Đây, như vậy thì sẽ có đường 5V thì nó nằm ở đây. Các bạn hãy đo hết 4 chân trên cổng USB này, nhưng mà thường các bạn để là một là phía đầu này 5V, hoặc là cái đầu, nói chung là hai đầu ngược lại, các bạn chỉ cần đo hai đầu này thôi thì sẽ có một đường 5V. Thì đây nó sẽ có một đường 5V. Như vậy thì bây giờ mình sẽ tiến hành câu trực tiếp. Mình sẽ rút cái dây màu đỏ này ra. Dây đỏ này là đường nguồn nha các bạn. Và mình sẽ lấy một sợi dây điện. Mình câu một câu quạt như vậy thì sẽ giúp cho máy mình nó mát hơn, không bị nóng. Mặc dù nhưng mà cái này thì nhược điểm cái là nó quay liên tục 24/24. Ban ngày thì các bạn nghe nó không có ồn, nhưng mà ban đêm thì các bạn làm việc thường xuyên thì nghe nó hơi ồn một tí. Đây là giải pháp quạt không quay thì mình phải làm đường quạt dưới men. Còn nếu như mà những cái mà các bạn chỉ cần tháo dây quạt mà cái quạt là 4 dây các bạn chỉ cần tháo dây màu xanh hoặc là dây màu vàng, thường là dây màu xanh hoặc màu vàng, thì các bạn chỉ cần tháo một trong hai sợi thì quạt nó sẽ quay liên tục rồi. Mình không có cần phải câu như vậy, nó hơi mất thời gian. Này cũng dành cho các bạn nào đam mê thì ở nhà tự nghiên cứu sửa cũng được, khỏi cần phải đi ra tiệm. Còn nếu như mà các bạn mà không rõ mà làm không đúng là có thể bị hư man đấy, nên các bạn phải chú ý. Nếu mà nhắm làm được thì nó làm, còn không thì đem ra thợ làm cho nó đảm bảo. Thì có những cái như cái này thì mình câu ở đây thì nó
nó cũng khá là dễ, nhưng mà có nhiều cái các bạn phải tháo hết máy ra thì các bạn mới xử lý được, mới đo kiểm tra hết tổng thể. Thì hiện tại mình đã câu quạt xong, bây giờ mình sẽ test xem như thế nào. Các bạn chú ý là cái dây đỏ này phải tháo ra hết nha, không có để cắm chim em đâu. Xong rồi mình mới cắm vào. Đó các bạn thấy đấy, như vậy thì quạt nó đã quay rồi. Còn nếu như mà mình tháo cái dây này ra thì nó sẽ không quay, tại vì cái quạt này nó đã bị hư, nó không quay được trên nó không có tự quay được, nó bị thiếu nguồn cho nên nó không có hoạt động. Nếu mà bây giờ mình sẽ tháo ra thì nó sẽ ngắt này. Đó, nếu như mình tháo ra nó sẽ ngắt. Bây giờ mình sẽ thử mình để vậy nè, nó quạt nó sẽ quay nè. Đây. Đó. Như vậy thì quạt nó quay. Thì cái quạt này nó không có chạy trực tiếp được. Bây giờ mình sẽ câu như vậy là xong rồi đó nha các bạn. Rồi như vậy là xong. Thì như cái này cũng vậy, như mấy cái dòng này nó cũng là như này thì 3 giây. Nếu như này 3 giây thì mình không thể nào mà mình tháo dây này ra được, thì mình tháo dây ra thì nó không có chạy đâu. Cho nên là các bạn cũng chỉ có cách là phải tháo dây đỏ này ra. Phải tháo dây đỏ này ra rời luôn cho các bạn. Sau rồi các bạn phải đo đây này, cho nên là có 2 cổng USB. Thì các bạn sẽ đo cái đường 5V. Các bạn cứ đo đường trên đây 5V hoặc là đo trên con tụ này. Nếu mà có 5V đây thì các bạn hãy câu vào đây luôn. Thì câu từ cái dây màu đỏ này câu thẳng qua đây luôn nha. Quay liên tục như vậy thì giúp máy mát hơn và nó chạy ổn định hơn. Nói chung là máy của bạn nó rất là mát, nó không có bị nóng. Cái này nó khi bạn cô quạt thì nó chạy tốc độ nó nhanh hơn bình thường gấp 3 lần. Theo mình nghĩ như vậy. Vì cái này lúc quạt nó sẽ không có kêu vù vù như vậy đâu. Bây giờ mình sẽ hàn lại. Đây, mình sẽ cho các bạn nghe nè, nó kêu hơi to một tí, tức là cái này về nhược điểm là nó sẽ kêu to. Đó các bạn thấy đó. Thì cái này nó cái dòng đài á, dòng Delay Tush 420 thì nó nằm mặt đít, mình chỉ cần mở cái nắp nhôm này ra. Như là mở nắp nhôm này ra thì nó rất là đơn giản. Nhưng một số dòng á, thì các bạn bắt buộc phải tháo hết máy ra và đo cái đường 5V trên USB. Thì mình chỉ hướng dẫn các bạn, nếu mà đam mê thích nghiên cứu thì các bạn làm theo cách này thì nó sẽ quay ổn định hơn, mình không cần phải thay quạt. Rồi như vậy là xong rồi các bạn xem thấy hữu ích thì các bạn click đăng ký kênh ủng hộ giúp mình nha.